Và chuyên mục phá phách của Lâm Gia bắt đầu. Thì hôm nay mình sẽ mổ bụng, đó chính là chiếc UMI-DZ Power 3. Tên tiếng Việt đó là UMI-DZ Power 3 nha. Thì đây là một chiếc điện thoại với viên pin khủng, đó là 6150 mAh. Và mình cũng đã có hai video rồi. Một video đó là mở hộp, và một video đó là mình đã thức trắng đêm để test cái viên pin này nha. Thì các bạn nào mà quan tâm á, muốn xem thì có thể xem lại hai video đó nha. Và hôm nay nè thì mình sẽ mổ banh xác cái thiết bị này ra để xem cái viên pin 6150 mAh nó sẽ bự tới cỡ nào, và cái nội thất của chiếc UMI-DZ Power 3 xem với mức giá mà 3 triệu thì nó có xịn sò con bò hay không. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu thôi. Và rồi thì đầu tiên đây chính là chiếc UMI-DZ Power 3 nha. Trước tiên thì mình sẽ tắt màn hình nè. Mình không nhớ là mình để từ lúc nào tới bây giờ rồi, nó vẫn còn 65% nè. Nói chung là thời gian chờ thì cũng khá là ghê. Tiếp đó thì rồi, đó chính là khay sim nha. Và nhìn sơ qua thì mình thấy ở trên đây sẽ không có ốc nha. Và mình nghĩ rằng thì nó cũng sẽ mở từ cái nắp lưng này thôi. Ở đây nè, đó, mở ra. Rồi bây giờ bắt đầu hành xác em nó thôi. Đó, nói chung là mình cũng loay hoay hết một thời gian rồi. Với những chiếc điện thoại mà trên YouTube mà chưa có ai mở qua mà mình cũng chưa biết mở từ đâu nữa thì nó sẽ hơi mất thời gian một tí nha. Và rồi hiện tại thì mình đã mở ra rồi nè. Nói chung là các bạn chỉ cần dùng một cái lưỡi lam nè, các bạn chọt vào một cái kẽ và các bạn nại nó ra một tí nha, là nó sẽ mở ra được thôi. Rồi và hơi cứng. Đó, mình không biết trên đây nó có cái gì không, mình cũng không dám mở mạnh, mình phải mở từ từ đã. Rồi bây giờ kẹt cái cảm biến chân tay mới chết chứ. Cái cảm biến chân tay nó hơi thiết kế hơi không được thông minh lắm, là cọng dây nó hơi ngắn nè. Ở đây các bạn thấy nè, thì mình phải dỡ ra giống như vậy nha. Rồi và mình sẽ cùng nhìn tiếp ở bên dưới nè. Chung là bây giờ mình sẽ mở tiếp nha. Mình sẽ mở tiếp những cái con ốc này để mình có thể mở cái nắp lưng này ra để lấy cảm biến vân tay ra cho mình có thể dễ dàng hơn nha. Chiếc máy này có luôn NFC nè. Đây, mình thì cũng chưa bao giờ dùng cái NFC này, nhưng mà mình thấy thường ở trên những chiếc máy mà hơi cao cấp một tí thì nó mới có cái NFC này nha. Bây giờ mình sẽ khui ra luôn. Hơi bực bội cái cảm biến chân tay này rồi đó. Và rồi thì mình đã tháo ra được cái lồng ở phía bên trên rồi nha. Và mình sẽ nhìn xuống phía bên dưới nè. Đó, trước tiên thì mình tháo cái quỹ cảm biến vân tay đã. Rồi thì đây chính là cái cảm biến vân tay nha, được đặt ở mặt lưng nè. Và đây chính là toàn bộ cái cụm ở phía bên trên nha. Nhìn cũng rất là đẹp, rất là xịn sò con bò nè. Và bây giờ mình sẽ tháo tiếp nha. Mình sẽ tháo ở bên dưới nè. Nói chung là sau khi mình tháo ra được cái nắp lưng rồi đó thì mọi thứ nó đã dễ dàng hơn rất là nhiều rồi. Rồi và tiếp theo đó thì ở đây mình có một cái đó là loa ngoài nha. Và bây giờ thì mình sẽ cùng xem qua tổng thể nha. Đây, từ trên xuống dưới nè. Đây chính là viên pin 6150 mAh nha. Đó, Power 3 nè, UMI-DZ nè. Rồi thì ở đây các bạn đã thấy rồi, viên pin của em nó thì cực kỳ là bự. Không có bự mà là nó rất là dày luôn nha. Làm cho tổng thể chiếc máy thì nó cũng dày lên luôn. Và bây giờ thì mình sẽ tháo tiếp nha. Những cái socket nè, như đây mình có một cái socket đó là không biết có phải là màn hình hay không nữa. Chung là sẽ có hai cái nha, một cái là màn hình, một cái là nó sẽ nối xuống cái cụm ở phía bên dưới nè. Và đây thì mình sẽ tháo luôn cái cọng dây anten nha. Một cọng dây anten nè. Và tiếp đó thì ở đây mình sẽ tháo đó là một cái camera nè. Cái camera này bữa là camera gì mình quên rồi. Nói chung là sẽ có 4 camera nha. Ôi dính luôn ta. Ôi nó dính nha mọi người. Mình cứ tưởng đâu là gỡ cái socket ra là gỡ ra được, nhưng mà nó lại dính lại. Rồi,
cái camera bên đây nó cũng sẽ bị dính lại luôn nha. Và tiếp theo thì mình sẽ tháo tiếp nè. Ở đây có một con ốc nha, một con ốc ở trên main nè. Rồi thì mình đã tháo ra được. Đó chính là, đây chính là cái main của chiếc Power 3 này nha. Ở đây thì có một cái mình thấy cũng khá là hay. Đó chính là đây, hai cái camera nè, thì nó nằm dính ở trên cái khung sườn này luôn. Và tiếp đó ở đây thì mình sẽ có một cái đó là motor room nè. Và nhìn lên phần bên trên thì đây chính là loa thoại nha. Và bây giờ thì mình sẽ cùng xem qua cái main này nha. Đầu tiên thì đây chính là camera trước nè. Đó, mình có thể tháo ra rất là dễ dàng. Tiếp đó đây chính là camera chính nha. Thì ở camera chính này thì mình thấy có chét một cái miếng, một lớp keo tản nhiệt trắng trắng nè. Đó, dính nó ta. Rồi thì khi nãy mình gỡ một cái thì gỡ không ra, bởi vì nó sẽ đi liền một bộ nha. Đó, một bộ camera sau nè. Đầu tiên đó là một cái camera chính nè, 48 megapixel. Tiếp đó là một cái camera đo chiều sâu nha, nằm ở ngay bên trên nè. Hai cái camera này dính liền với nhau, đó là 5 megapixel nha. Và ở đây là hai camera nha. Đầu tiên đây là camera ultra wide nè, camera góc rộng với độ phân giải là 13 megapixel. Và đây chính là camera macro nha, với độ phân giải đó là 5 megapixel. Rồi mình sẽ cùng xem tiếp cái main này. Và đây thì mình có một lớp keo tản nhiệt luôn nha. Và có một cái màu xanh xanh này là gì thì mình cũng không biết nữa. Nói chung ở trong đây thì mình sẽ bao gồm những cái như là CPU, rồi RAM, RIS các thứ. Và ở đây thì mình còn có như là một khay sim nè. Đó, thì các bạn thấy nè. Mình gắn khay sim vào nè. Và khi mình dùng cái que chọc sim mình chọc vào. Đây. Thì ở đây có hai cái cảm biến nha. Một cái đó là cảm biến tiệm cận, và cái tiếp theo đó là cảm biến ánh sáng nè. Và khi gắn vào thì nó sẽ nằm ngay ở phía bên trên nha. Đây, nó sẽ nằm ngay phía bên trên đây nè. Và nếu như nhìn qua màn hình thì các bạn sẽ thấy có một cái mà hơi trong suốt nè, nó nằm ngay phía bên trên. Và đây chính là mặt trước của cái main này nha. Và cuối cùng thì mình sẽ gỡ tiếp cái cụm ở phía bên dưới luôn nha. Đây chính là con ốc của cái cụm ở phía bên dưới nha. Nhìn cũng khá là dị. Bây giờ mình sẽ cùng xem qua luôn nha. Đầu tiên ở đây thì mình có một cái mic nè. Thì cái cục nhỏ nhỏ này nè. Đó, ở đây chính là cái mic nha. Thì được che lại bởi một miếng cao su nha. Tiếp đó thì ở đây mình có jack cắm tai nghe nè, jack 3.5. Và đây là một cổng sạc USB Type-C nha. Và đây là mặt sau nè. Và cuối cùng thì mình sẽ gỡ, đó là viên pin. Ôi, dễ gỡ dữ ta. Rồi, và đây chính là viên pin nha. Nói chung là thiết kế dán pin này thì cũng rất là hay. Mình chỉ cần gỡ hai miếng hai bên ra nè là mình đã có thể lấy được viên pin ra rồi. Viên pin này nó sẽ không dán trực tiếp xuống cái khung nha. Đầu tiên đây chính là độ dày của viên pin nha. Nói chung là các bạn cũng biết rồi, một viên pin 6150 mAh mà, thì nó cũng dày thôi rồi. Về kích thước thì nó cũng bằng với lại những viên pin khác thôi, cũng không lớn hơn quá nhiều. UMI-DZ nè, và Power 3, pin của nó là 6150 nè. Và đây thì còn có một vài thông tin nè, 2019 tháng 10 ngày 15 nha. Ôi, mình vừa thấy một thứ khá là hay, đó chính là camera đục lỗ nè. Đây chính là cái camera đục lỗ ở trên màn hình nha. Thì khi mình gỡ camera ra rồi thì mình sẽ thấy một cái lỗ có thể nhìn xuyên qua luôn. Và rồi, thì đây chính là toàn bộ những gì có ở bên trong của chiếc UMI-DZ Power 3 nha. Nhìn chung thì nó cũng khá là giống với lại những chiếc điện thoại mà tầm 2-3 triệu lần trước mà mình đã từng mổ bụng. Như là con Vsmart Active 3 nè, cũng giống như con Realme C3, hoặc là con mà Vsmart Zo 3. Nói chung là những cái thiết kế của nó thì gọi là bảo hòa rồi, cho nên ở bên trong thì nó chỉ là hơi xê dịch một tí thôi. Còn lại những cái cách sắp xếp và những cái linh kiện thì cũng khá là tương đồng với nhau. Và với cái mức giá mà tầm khoảng 3,2 triệu thì mình thấy đây là một chiếc điện thoại khá là ngon. Linh kiện của em nó khá là ngon nha, với một viên pin lên tới 6.000 nè. Ngoài ra thì mọi thứ đều rất là dễ dàng để mình có thể tháo lắp và thay thế sửa chữa nha. Nhưng mà không biết là cái linh kiện này mua có nhiều hay không, thì mình cũng có tìm thử thì mình thấy cũng có một vài chỗ gọi là có sửa cái thương hiệu gọi là UMI-DZ này nha. Ngoài ra nếu các bạn sợ thì các bạn còn có thể đặt hàng, đặt những cái linh kiện ở bên Trung Quốc về,
nói chung là hơi phiền phức một tí thôi, nhưng mà mình nghĩ á, nếu như các bạn muốn mua để đặt về á, thì cũng sẽ có nha. Ngoài ra nhiều bạn cũng sợ viên pin tới 6.000 này nè. Đó, viên pin 6.000 này sẽ nổ sao được mà nổ, đúng không? Bởi vì đã bán ra rất là nhiều rồi nhưng mà chưa có một cái phốt nào gọi là nổ cả. Ngoài ra khi người ta làm á, thì người ta cũng đã tính hết rồi, và với công nghệ pin hiện tại á, thì mình nghĩ rằng với một viên pin 5.000 bây giờ đã nhan nhản rồi, với mức giá mà 2 triệu 1 như con mà Visimart Go 3 thôi là các bạn đã có một viên pin 5.000 rồi. Cho nên viên pin 6.000 này mình thấy cũng bình thường thôi, cho nên không cần phải lo về vấn đề mà có nổ hay không nha. Rồi, và bây giờ thì mình sẽ cùng tiến hành mình lắp lại chiếc điện thoại này nha. Hy vọng rằng em nó sẽ sống, và let's go, bắt đầu thôi. Và vậy là mình đã lắp gần xong rồi. Thì có một phần nãy mình không chú ý tới đó là ở trên cái này nè. Đó, ở đây có một cái đèn flash nha. Đây, nó nằm ngay đây nè. Nó sẽ dùng cái chân kết nối nè, nó sẽ kết nối xuống phía bên dưới. Và cái mà NFC thì cũng vậy luôn, nó sẽ có rất là nhiều chân kết nối nằm ngay đây nè. Và mình phải đẩy cái nắp này lại nè, thì các cái chức năng liên quan nó mới hoạt động được nha. Và khi nãy thì mình xé một cái miếng màu vàng vàng này ra nè, nó cũng mình không biết là nó có ảnh hưởng gì tới hay không nữa. Thì tí nữa gắn lại xong thì mình sẽ khởi động nguồn lên và mình sẽ test thử em nó nha. Nói chung là mình vẫn hơi cay cái phần mà cảm biến vân tay này nè, thực sự là hơi khó chịu. Giờ gắn kiểu gì đây? Xui đứt cái cọng dây vân tay này thì khổ đó. Cuối cùng thì mình đã gắn xong cái vân tay rồi. Bây giờ tới cái phần mà lắp lại thì cũng phiền thôi rồi đây nè. Một điểm trừ cho thiết kế cái vân tay, khá là buồn. Khổ thực sự. Rồi, và bây giờ thì mình sẽ cùng khởi động nguồn em nó lên nha. Sống hay không đây? Sống hay chết? Sống hay chết? Cuối cùng thì em nó đã lên rồi. Và ở đây thì mình sẽ test lại một vài chức năng nha, như camera nè, đó, camera sau nè, cam trước nè, đó, mọi thứ vẫn hoạt động bình thường. Rồi camera góc rộng nè. Ôi sao nó lấy nét được ta? Camera góc rộng hiện tại thì nó không biết tại sao nó không lấy nét được. Camera macro. Rồi mình nghĩ khả năng cao là cái này bị dính cái vân tay hay gì rồi. Tí nữa thì mình sẽ tháo ra mình chùi lại nha. Và nói chung là mọi chức năng thì tí nữa thì mình sẽ test lại sau. Rồi, và mình cũng xin kết thúc video của mình ở đây nha. Cảm ơn các bạn đã quan tâm và theo dõi video clip của mình. Nói chung là hơi fail một tí, nhưng mà các bạn cũng đã thấy được nội thất ở bên trong rồi. Rồi, chào tạm biệt và hẹn gặp lại tất cả mọi người. Bye.